Ở video tại sao bệnh lý mạch vành lại đáng sợ? Ta đã biết những biến chứng nguy hiểm của bệnh mạch vành, có thể đột tử, thiếu máu cục bộ cơ tim, nhồi máu cơ tim, suy tim. Suy tim cũng là một trong những bệnh lý thường gặp ở người già. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về suy tim. Trước tiên ta phải hiểu thế nào là suy tim. Theo ESC, suy tim là một hội chứng lâm sàng đặc trưng bởi các triệu chứng điển hình VD, khó thở, phù chân và mệt mỏi, mà có thể đi kèm với các dấu hiệu VD, tĩnh mạch mạch cổ nổi, gian phổi và phù ngoại vi, gây ra bởi bất thường cấu trúc và trên hoặc chức năng tim mạch, dẫn đến cung lượng tim giảm, và trên hoặc áp lực trong tim cao lúc nghỉ hoặc khi gắng sức, stress. Định nghĩa này chỉ giới hạn khi suy tim đã có triệu chứng lâm sàng. Việc phát hiện và điều trị nguyên nhân bệnh bên dưới giai đoạn tiền lâm sàng là quan trọng, bởi vì có thể giúp làm giảm tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân. BN rối loạn chức năng GLCN tâm thu thất trái, LV không triệu chứng. Ngoài những biểu hiện trên, suy tim còn biểu hiện một điển hình khó thở tư thế, khó thở kịch phát về đêm, phù chân, mệt mỏi, tăng thời gian để phục hồi sau khi gắng sức. Hai ít điển hình: ho về đêm, thở khò khè, cảm giác sưng phồng bloated, ăn mất ngon, lẫn lộn đặc biệt người lớn tuổi, trầm cảm, đánh trống ngực, choáng váng, ngất. 2. Triệu chứng thực thể. Đặc hiệu: TMC nổi, phản hồi gan cảnh, tiếng tim thứ ba, nhịp gallop, diện đập mỏm tim lệch. Ít đặc hiệu: tăng cân, 2 kg trên tuần, giảm cân trong HF tiến triển, mất mô suy mòn. Tiếng thổi tim, gian phổi, tràn dịch MP, nhịp tim nhanh, mạch không đều. Thở nhanh, nhịp thở trên Stokes, gan to, cổ trướng, chi lạnh, thiểu niệu, ha kẹp, phù ngoại biên mắt cá chân, xương cùng, bìu. Để dễ giải thích tại sao suy tim lại biểu hiện những triệu chứng trên, chúng ta sẽ tìm hiểu về phân loại, các thể suy tim. Suy tim trái. Trong suy tim liên quan đến rối loạn chức năng thất trái, co giảm và áp lực tĩnh mạch phổi tăng. Khi áp lực mao mạch phổi vượt quá áp lực thẩm thấu protein huyết tương, khoảng 24 mmHg, dịch từ các mao mạch dịch chuyển vào khoảng kẽ và phế nang, làm giảm độ giãn nở phổi và tăng công hô hấp. Có sự gia tăng dẫn lưu bạch huyết nhưng không thể bù lại được sự gia tăng dịch phổi. Sự tích lũy đáng kể lượng dịch trong các phế nang, phù phổi làm thay đổi tỷ số thông khí tưới máu V/Q. Máu động mạch phổi đã khử oxy đi qua các phế nang thông khí kém, từ đó làm giảm sự oxy hóa động mạch hệ thống, PAO2 và gây khó thở. Trong suy tim trái nặng hoặc suy tim trái mãn tính, tràn dịch màng phổi xuất hiện và càng làm tăng thêm tình trạng khó thở. Thông khí phút tăng, PaCO2 giảm và pH tăng, gây nhiễm kiềm hô hấp. Phù khoảng kẽ tại các đường thở nhỏ gây cản trở thông khí. Sự gia tăng PaCO2 là dấu hiệu báo trước suy hô hấp sắp xảy ra. Suy tim trái thường tiến triển trong các bệnh lý thiếu máu cơ tim, tăng huyết áp, hở hai lá, hở van động mạch chủ, hẹp van động mạch chủ, hầu hết các loại bệnh cơ tim, và bệnh lý tim mạch bẩm sinh, như thông liên thất, còn ống động mạch với sự hiện diện của các săn lớn. Suy tim phải. Trong suy tim phải bao gồm áp lực tĩnh mạch toàn thân tăng lên, gây ra ứ dịch ngoại vi và từ đó gây phù phụ thuộc tư thế, chân và mắt cá ở những bệnh nhân đi lại được, và các tạng trong ổ bụng. Gan là cơ quan bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất, nhưng dạ dày và ruột cũng có thể có hiện tượng sung huyết, có thể có sự tích tụ dịch trong khoang phúc mạc gây cổ trướng. Suy tim phải thường gây suy chức năng gan mức độ trung bình, thường có sự gia tăng bilirubin liên hợp và không liên hợp, PT, và các loại men gan, đặc biệt là phosphat AC kiềm và gamma glutamyl transpeptidase, GGT. Suy giảm chức năng gan dẫn tới giảm tiết aldosterone, càng làm gia tăng mức độ ứ dịch. Tình trạng sung huyết mãn tính tại các tạng ổ bụng có thể gây chán ăn, kém hấp thu chất dinh dưỡng và thuốc, bệnh lý ruột gây mất protein, đặc trưng bởi tiêu chảy và hạ albumin máu, xuất huyết tiêu hóa mãn tính và thiếu máu hoại tử đường ruột, hiếm gặp. Suy tim phải thường do suy tim trái trước đó, gây tăng áp lực tĩnh mạch phổi và dẫn đến tăng áp động mạch phổi, từ đó gây quá tải thất phải, hoặc do bệnh phổi mức độ nặng, trong trường hợp này được gọi là tâm phế mạn. Các nguyên nhân khác bao gồm tắc mạch phổi, nhồi máu thất phải, tăng áp động mạch phổi, hở van ba lá, hẹp van ba lá, hẹp van hai lá, hẹp van động mạch phổi, hẹp động mạch phổi, tắc tĩnh mạch phổi, bệnh cơ tim thất phải gây rối loạn nhịp, hoặc các bệnh lý bẩm sinh như dị tật Epstein hoặc hội chứng Eisenmenger. Các biểu hiện thường gặp là tình trạng quá tải tuần hoàn và tăng áp lực tĩnh mạch hệ thống, xảy ra ở các bệnh lý đa hồng cầu hoặc truyền dịch quá mức, tổn thương thận cấp gây giữ muối nước, tắc nghẽn một trong hai tĩnh mạch chủ trên hoặc dưới, giảm protein máu do bất kỳ nguyên nhân nào gây giảm áp lực kéo huyết tương, và từ đó dẫn tới phù ngoại vi. Suy tim giảm phân suất tống máu HFrEF. Suy tim giảm phân suất tống máu, HFrEF. Trong suy tim giảm phân suất tống máu còn gọi là suy tim tâm thu, là tình trạng chức năng tâm thu thất trái suy giảm toàn bộ. Thất trái co bóp kém và không tống hết máu,
dẫn đến tăng thể tích và áp lực tâm trương, phân suất tống máu giảm 40%. Nhiều bất thường xảy ra trong quá trình sử dụng năng lượng, cung cấp năng lượng trong các chức năng điện sinh lý, và xảy ra trong quá trình tương tác giữa các yếu tố dẫn tới sự co cơ, kèm theo đó là những bất thường trong quá trình điều hòa canxi nội bào và sản xuất căm. Rối loạn chức năng tâm thu khá phổ biến trong suy tim do các nguyên nhân nhồi máu cơ tim, viêm cơ tim và bệnh cơ tim giãn. Suy giảm chức năng tâm thu chủ yếu gây ảnh hưởng tới thất trái và có thể cả thất phải. Suy tim trái cũng thường dẫn tới suy tim phải. Suy tim bảo tồn phân suất tống máu, HFpEF. Trong suy tim còn bảo tồn phân suất tống máu, suy tim tâm trương, khả năng đổ đầy thất trái bị suy giảm, dẫn đến tăng áp lực cuối tâm trương khi nghỉ ngơi hoặc khi gắng sức. Thông thường, thể tích thất trái cuối tâm trương, sự co cơ và phân suất tống máu vẫn trong giới hạn bình thường, 50%. Tuy nhiên, ở một số bệnh nhân, hạn chế rõ ràng đổ đầy thất trái có thể dẫn tới thể tích cuối tâm trương thất trái thấp không thích hợp, từ đó tạo cung lượng tim thấp và gây các triệu chứng toàn thân. Tăng áp lực nhĩ trái có thể gây tăng áp động mạch phổi và ứ máu tại phổi. Suy giảm chức năng tâm trương thường do suy giảm khả năng thư giãn của tâm thất, quá trình tác động, tăng mức độ xơ cứng thành tâm thất, bệnh van tim, hoặc viêm màng ngoài tim co thắt. Nhồi máu cơ tim cấp cũng là nguyên nhân gây suy giảm chức năng tâm trương. Suy giảm chức năng tâm trương tăng theo tuổi, phản ánh rối loạn chức năng tế bào cơ tim và suy giảm số lượng tế bào cơ tim, cũng như sự tích tụ collagen tại khoảng kẽ. Do đó, suy giảm chức năng tâm trương là một hiện tượng đặc biệt phổ biến ở người cao tuổi. Suy giảm chức năng tâm trương chiếm ưu thế trong các trường hợp bệnh cơ tim phì đại, bệnh lý có phì đại tâm thất tăng huyết áp, hẹp van động mạch chủ nặng, bệnh cơ tim thâm nhiễm amyloid. Có thể có sự suy giảm đổ đầy và chức năng thất trái nếu có sự gia tăng đáng kể áp lực thất phải, khiến vách liên thất bị đẩy sang trái. Rối loạn chức năng tâm trương ngày càng được công nhận rộng rãi là nguyên nhân gây suy tim. Các thông số ước tính thay đổi khá nhiều, nhưng khoảng 50% bệnh nhân suy tim có thuộc nhóm còn bảo tồn phân suất tống máu. Tỷ lệ hiện mắc tăng theo tuổi và ở nhóm bệnh nhân đái tháo đường. Ngày nay, người ta đã biết rõ rằng, suy tim còn bảo tồn phân suất tống máu là một hội chứng phức tạp, không đồng nhất, gây tổn thương đa cơ quan, có hệ thống, thường có sự kết hợp đồng thời của nhiều cơ chế sinh lý bệnh. Các dữ liệu hiện tại cho thấy có tình trạng mắc nhiều bệnh lý kèm theo béo phì, tăng huyết áp, đái tháo đường, bệnh thận mạn tính, dẫn đến viêm hệ thống, suy tế bào nội mạc lan tỏa, suy giảm chức năng các vi mạch, và cuối cùng, sự thay đổi phân tử trong tế bào cơ tim gây ra tăng xơ cơ tim, và làm xơ cứng thành tâm thất. Do đó, suy tim phân suất tống máu giảm thường liên quan đến tổn thương cơ tim nguyên phát, còn suy tim bảo tồn phân suất tống máu thường có liên quan tới tổn thương cơ tim thứ phát, do những bệnh lý ngoài tim. Suy tim phân suất tống máu trung bình HFrEF. Gần đây, các tổ chức quốc tế đã đưa ra khái niệm suy tim với phân suất tống máu trung bình, HFrEF, trong đó bệnh nhân có phân suất tống máu thất trái từ 41 đến 49%. Không rõ liệu nhóm này là một quần thể riêng biệt, hay bao gồm một hỗn hợp các bệnh nhân có HFpEF hoặc HFrEF. Bình thường, khi tim khỏe mạnh, buồng tim nhỏ, cơ tim chắc, tim hoạt động bơm máu tốt. Quá trình suy tim dẫn đến tình trạng sung huyết làm buồng tim giãn ra. Trên BN có các bệnh cảnh nền như THA, bệnh mạch vành, hở van hai lá, sẽ thúc đẩy nặng hơn quá trình suy tim. Điều trị suy tim theo sinh lý bệnh chứ không phải theo triệu chứng. Cung lượng tim thể tích nhát bóp x tần số tim. Tim phải đảm nhận vai trò tiền tải. Tim trái đảm nhận vai trò hậu tải. Nhờ có sự tối ưu về tiền tải và hậu tải, mà sức co bóp cơ tim mới đạt hiệu quả tốt nhất. Các cơ chế bù trừ trong suy tim. Định luật Frank-Starling giãn buồng tim, khi cơ tim giãn ra, theo chiều dài, ban đầu sức co bóp tăng lên làm cho buồng tim ngày càng giãn ra, về sau sự giãn ra quá mức của tế bào cơ tim lại làm cho sức co bóp giảm đi. Phì đại cơ tim, tăng phóng thích catecholamine, hoạt hóa hệ angiotensin aldosterone và những hệ thống khác. Một bù trừ tại tim, cơ chế bù trừ đầu tiên. Tăng tần số và co bóp cơ tim, giãn buồng tim cơ chế Frank-Starling, phì đại cơ tim. Hai bù trừ hệ thống. Tăng thể tích máu, tái phân bố dịch, dòng máu, tăng hồng cầu để tăng sự vận chuyển oxygen, tăng khả năng sử dụng oxy của mô. Ba bù trừ thần kinh thể dịch, cơ chế bù trừ quan trọng nhất. Hệ thần kinh giao cảm, hệ renin angio,